Chào mừng bạn đã quay trở lại với tập tiếp theo của series Nghiệm Anime. Trong tập trước của Golden Time, chúng ta đã được chiêm ngưỡng màn tỏ tình bất ngờ của Coco dành cho Banri, cũng là để kéo cậu trở về, thoát khỏi suy nghĩ bồng bột. Ngoài ra, chúng ta cũng biết được cảm xúc của Linda khi đối mặt trực tiếp với Banri, và khi cả hai cùng nhau chấp nhận quá khứ để đối diện với thực tại. Trong tập tiếp theo này, chúng ta hãy cùng theo dõi thêm về anh bạn Mitsu đấy nhé. Mở đầu là hồi ức về Banri và Linda thời học cấp 3. Trong một buổi chiều, Banri chờ Linda sinh hoạt câu lạc bộ xong, cậu vô tình nghe được lời của cô ấy. Có lẽ vì để tránh sự tò mò của các đàn em về mối quan hệ giữa cô và Banri, cho nên cô ấy đã nói rằng hai người chờ nhau về ngay sau khi học xong là chuyện bình thường, vì Banri cũng chỉ như cậu em của cô ấy. Một lát sau, Linda bước ra. Banri không muốn nghe Linda nói gì thêm nữa. Cậu lập tức rời khỏi đó. Linda biết mình đã sai. Cô liên tục tìm cách nói chuyện với Banri, nhưng cậu thì lại né tránh. Vào một ngày khác, Linda ngồi đợi cậu sẵn dưới mưa, ngay dưới cổng trường. Thấy Banri tới, Linda thẳng thắn nói rằng thực lòng câu nói hôm ấy là ngược lại, và xin cậu tha thứ. Vào khoảnh khắc đó, ánh lửa đã nhen nhóm trong lòng Banri. Có lẽ cậu cũng nghĩ tới việc Linda thực sự có tình cảm với mình. Trở về thực tại, sau khi nghe cuộc gọi từ Coco, Banri quyết định qua chỗ Mitsu để xem tình hình của cậu. Không ngờ rằng cậu bị một bà chị trong câu lạc bộ điện ảnh theo đuổi. Hơn nữa còn muốn ở lại phòng Mitsu cả ngày. May mắn cho Mitsu, Banri xuất hiện kịp thời và thể hiện một màn diễn y chang Coco nhằm giúp Mitsu giải nguy. Sau đó, theo lời kể của Mitsu về chuyện với Chinami, có vẻ như cậu đã quyết tâm. Dù hơi phũ phàng, nhưng cậu đã bày tỏ với Chinami rằng họ không nên nói chuyện với nhau kể từ giờ, để tránh việc cả hai bị ảnh hưởng bởi những lời bàn tán của mọi người xung quanh. Chinami cũng có chút buồn và đành chấp nhận lời đề nghị đó. Dù biết mình nên cư xử bình thường với Chinami, nhưng Mitsu khó lòng làm được điều đó. Hễ Chinami cứ xuất hiện trước mặt là cậu lại cuống lên. Vậy là Banri quyết định phải xốc lại tinh thần cho Mitsu, cũng là để gắn kết lại mối quan hệ của cậu với Chinami bằng cách rủ cả nhóm đi tới khu vui chơi. Sau khi vui chơi hăng say, mọi người cùng giao kèo với nhau rằng nếu ai đó có ý định đi chơi thì những người còn lại cũng sẽ cố gắng đi cùng, vì càng đông càng vui. Nửa đêm, Banri chợt tỉnh dậy và nhắn với Linda rằng muốn nói chuyện với cô ấy, vì cô vẫn ở phòng bên của chị Nana vào ngày hôm đó. Cuộc nói chuyện tưởng chừng như chỉ là để hồi tưởng lại quá khứ, nhưng thực ra không đơn giản như vậy. Có lẽ trong những giây phút ấy, chính Banri kia đã nói ra tất cả, rằng cậu không thể ngủ được chỉ là cái cớ. Thực tế, cậu vẫn đang thầm theo dõi Banri hiện tại và cả Linda. Linda cũng bày tỏ rằng lẽ ra nên nói về quá khứ ngay từ đầu, thay vì để cơ hội vụt mất thì hệ quả sẽ càng khó lường. Một câu hỏi mà Banri kia cho chúng ta thấy rõ nhất, chứng minh rằng đó vẫn là câu hỏi mà cậu cũng như chúng ta vẫn đang thắc mắc cho tới giờ. Đó là yes hay no, câu hỏi mà khi xưa cậu vẫn chờ Linda nói ra vào ngày hôm đó. Linda thực sự đã trả lời, nhưng là câu trả lời cho Banri ở thời điểm hiện tại, dành cho một Banri vốn không phải Banri ngày xưa. Kết quả là no, có thể do Linda vẫn có chút gì đó rối lòng. Cô chỉ dựa vào tình hình hiện tại, rằng Banri hiện giờ đã có một cuộc sống mới, một hành trình mới với tình yêu dành cho Coco. Chính vì vậy, có lẽ cô không muốn cậu phải chịu thêm tổn thương lần nào nữa. Trong thoáng chốc, Banri kia đã thực sự thốt lên rằng cậu muốn trở lại. Cậu vốn dĩ chưa thể chấp nhận hiện tại và muốn tiếp tục ở nơi chốn xưa, cùng với mối tình còn chưa kịp chớm nở của hai người. Nhưng dù cậu có muốn ở bên Linda mãi mãi, cậu vẫn không thể làm gì được, vì giờ đây cậu chỉ là một linh hồn, còn vương vấn và không thể rời khỏi thân thể của mình. Và như vậy là tập 8 đã kết thúc rồi. Chúng ta cảm thấy sự giằng xé trong nội tâm của Banri trở nên rõ rệt hơn bao giờ hết. Giống như Banri kia đang thực sự điều khiển được cơ thể của chính mình vậy. Liệu rằng cậu Banri kia có thực sự chiếm hữu Banri hiện tại? Cùng đón chờ các tập tiếp theo trong series Nghiệm Anime của Golden Time nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhớ đốt like để ủng hộ mình, và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.